Even in the dead of night, I feel the sun burn high. Oh, I know. Even after all this time, I can't let go, I can't let go. So even after all this time, I can't let go, I can't let go. In the darkness I still see the light. Even after all this time, all this time. Even in the dead of night, cảm ơn anh đã bên em suốt 3 năm vừa qua. 3 năm không phải là quá dài nhưng cũng không thể quá ngắn. Và bọn mình đã cùng nhau trải qua rất là nhiều cũng khó khăn này, thành tựu đạt được và những niềm vui cùng với nhau. Và có những lúc mà mình phải yêu xa. Em và anh phải lái xe 6 tiếng đồng hồ. Mỗi lần 12 tiếng chỉ để gặp nhau có mỗi một ngày mà thôi. Và em rất sợ mỗi khi nghĩ đến những lúc đấy. Bởi vì rất sợ cái cảm giác mà phải lái xe trên đường cao tốc của mình và không có anh mà đi về nhà. Nhưng mà bây giờ thì không phải như thế nữa rồi. This time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own. And in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Barefoot on the grass, we're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. Shares my dreams, I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so Holland set pot. Tính sao nữa? Cú thích uống trà sữa gì nào nhất? Hình phạt đầu tiên cho anh là sẽ bị vặn cương này cú. Hai. Năm cái. Ba. Bốn. Năm. Rồi. Câu hỏi thứ ba này. Tôi và chị ba của anh là vào tháng 4 năm 2016. Hai người đã đi chơi đâu với nhau? Mơ của Mỹ. À, chính xác. Mỗi lần đến Chicago, cầu thang thì tôi thích ăn đi quán ăn nào nhất? Lexi Park. Cái little ship. Little ship. Little ship. Bây giờ hình phạt là anh sẽ phải ăn một thìa mù tạt. Mù tạt. Anh có hứa sẽ chăm sóc trò của Tú chu đáo và sau này mà không được phàn nàn bất kỳ điều gì hay không? Ok, ok. Tú đi hẳn ở đây luôn là trả lời không thì ông Tú sai. Mà trả lời có thì em phải ghi âm lại là bằng chứng. Tôi sẽ chăm sóc bệnh này. Okay. Dancing in the dark with you between my arms. Barefoot on the grass,
favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. Trước.